Bà dì này tên Go Hera năm nay đã tròn 40 nồi bánh chưng. Do bận bịu việc nhà việc gia đình mà bà đã không đi làm trong khoảng một thời gian dài. Hôm nay là sinh nhật tròn 40 tuổi của bà nên bà đã quyết định tìm kiếm một công việc phù hợp nào đó với mình. Qua 47-49 lần đi phỏng vấn thì bà cũng đã được một công ty tuyển dụng. Hôm nay là ngày đầu tiên bà bước chân đi làm. Bà cũng trở thành người thực tập sinh có số tuổi lớn nhất ở công ty. Ngày đầu tiên đi làm với phong thái tự tin khoe cá tính mà bà đã làm cho một đồng nghiệp cũng phải xón ra quần về tuổi tác. Trong lúc sửa chiếc máy in với liên đại từ thời nhà Tống thì bà đã bị nó cho hít khói. Điều này khiến bộ răng triệu đô của bà chuyển thành còn 1 đô. Trước khi bà tới đây làm việc thì cũng đã trải qua rất nhiều thăng trầm trong cuộc sống. Trước đây Go Hera chỉ biết mải mê ở nhà làm nội trợ chăm chồng chăm con. Bà cũng đã cảm thấy quá mệt mỏi với công việc nội trợ của mình. Nhiều lần ngồi tâm sự với chồng nhưng ông chồng lại bảo cứ ở nhà anh nuôi, tiền nong không thành vấn đề. Lần này bà quyết tâm đi tìm lại cuộc sống của chính bản thân mình. Go Hera muốn tìm lại bản thân mình như 7 năm về trước, là một cô gái hoạt bát sôi động. Chính vì điều này cô đã nộp đơn xin việc 9981 công ty khác nhau. Tới công ty thứ 82 thì cô cũng may mắn được nhà tuyển dụng cho vượt qua vòng gửi xe. Trong cuộc phỏng vấn thứ 82 cô luôn tỏ ra mình là một người tràn đầy năng lực và sức sống. Mặc dù năm nay cũng đã tròn 40 cái nồi bánh chưng nhưng thể lực của cô không hề thua kém những thanh niên tập gym chút nào. Hera có thể chạy với tốc độ bàn thờ để đuổi kịp con gái mình. Hơn hết cô luôn đạt top 1 chạy đua trong siêu thị để giành những món đồ được giảm giá. Điều này cũng có nghĩa cô giống như một vận động viên điền kinh chạy 100m ở giải ao làng vậy. Trong một tuần cô cũng có vài ngày luyện tập cơ bắp khi được rước ông chồng yêu dấu nhậu say về nhà. Đối với những việc tăng ca đi nhậu hát hò thì mọi người cũng không cần phải lo. Một ngày cô có thể uống 5-7 chai chưa say, giọng hát của cô thì khỏi phải bàn, ca sĩ Rơi Lệ còn phải gọi cô bằng bà Hoàng Nhạc Xến. Trong suốt thời gian ở nhà cô cũng luôn bắt kịp trend để đu idol. Cô cũng thường xuyên đi đu idol cùng các bạn trẻ để học hỏi thêm kinh nghiệm. Tuy nhiên lời nói chẳng mất tiền mua nên các công ty vẫn nghi ngờ cô trong suốt thời gian ở nhà. Điều đó cũng có nghĩa với công việc của cô sau khi làm cũng trở nên nhiều khó khăn hơn. Nhưng Hera tràn đầy tự tin khẳng định rằng mình có dư kinh nghiệm và trải nghiệm trong công việc này. Vì lĩnh vực này cô cũng đã tìm hiểu từ rất lâu rồi. Với những câu trả lời đanh thép của mình cô đã vượt qua được vòng gửi xe và thuận lợi vào vòng xếp xe. Ngày hôm sau như đã hẹn Hera đã tới nơi phỏng vấn lần 2. Bất chợt cô nhận ra vị CEO phỏng vấn kia lại là người quen của mình. Cô ấy tên là Ji-won. Quả này thì đỗ là cái chắc rồi các cụ ạ. Và 10 năm trước Hera và Ji-won là hai đối thủ ngang tài ngang sức của nhau. Họ đã từng cạnh tranh nhau cho chức quản lý khu vực. Nhưng tình thế lúc này đã thay đổi hơn xưa. Ji-won đã trở thành một CEO có tiếng có miếng ở cái thành phố này. Còn Hera thì giờ mới bắt đầu chập chững đi xin việc. Ji-won là một người có khả năng sắp xếp công việc vào giao việc rất tốt. Những công việc cô giao cho người khác thì vô cùng hợp lý với họ. Điều này cũng khiến các nhân viên của cô đều yêu quý mình. Khoảnh khắc đi phỏng vấn mà gặp đối thủ năm xưa của mình khiến Hera cảm thấy rất bối rối và xấu hổ. Cô cũng bắt đầu mất đi sự tự tin khoe cá tính của mình. Bất chợt Ji-won hỏi hai ứng viên sáng giá một câu hỏi rất gì và này nọ. Bạn sẽ làm gì khi sếp tổng của bạn yêu cầu bạn làm một việc trái với đạo lý luân hồi mà phải làm việc đó trong sự im lặng không được bất kỳ ai biết? Vốn dĩ Ji-won đưa ra câu hỏi như vậy bởi là vì cô ấy cũng đang phải đối mặt với một việc tương tự như câu hỏi. Công ty liên kết với Ji-won đang bị tẩy chay vì một số tin đồn thất thiệt tại văn phòng. Người ta đang cáo buộc công ty đó vì tội không cho các chị đẹp nhà ta đẻ trong thời gian làm việc tại công ty. Bố bà nó chứ đi làm đóng tiền bảo hiểm hàng tháng để nhận được cái tiền lãi sau sinh, giờ lại không được đẻ, phải tôi đấm cho mấy phát. Cái chính sách dở hơi ăn cám lợn này đã bị vi phạm luật lao động thông tư số 18 Bộ luật hình sự về lao động nhân quyền. Bất chợt cô gái phỏng vấn cùng Hera lên tiếng. Cô sẽ báo cáo với hội đồng quản trị để điều tra và xem xét tình huống bất đắc dĩ này của sếp. Đó sẽ là một phương án đi đúng đường để các nhân viên trong công ty không còn bị chèn ép nữa. Câu trả lời của cô ấy thật là khôn ngoan mà. Nhưng Hera lại đưa ra câu trả lời hoàn toàn trái ngược với cô gái kia. Cô sẽ bất chấp tất cả để nghe theo lời vị sếp xó kia của mình. Do cho nó có trái pháp luật. Cô tin tưởng tuyệt đối vào người sếp xó kia của mình. Chắc có lẽ ông sếp xó đó có lý do đặc biệt nào đó thì mới làm như vậy. Hera cuối cùng chốt một câu kinh người. Nếu cho tôi một cơ hội tôi có thể bẩy nguyên cả cái trái đất này lên. Câu trả lời của Hera khiến cho Ji-won lức lòng người hâm mộ. Ji-won cho rằng Hera là một ứng cử viên vô cùng sáng giá cho công việc lần này. Lúc này Ji-won hẹn Hera tới một quán cà phê tròi nói chuyện. Ji-won không vòng vo tam quốc liền đi thẳng vào vấn đề. Cô nói rằng với 7 năm ở nhà cho con bú sữa và nội trợ thì Hera đã bị mất một khoảng thời gian cực dài để phát triển. 7 năm là một khoảng thời gian rất dài nên việc xin vào một công ty làm chính thức rất khó. Vì để bù đắp vào khoảng trống ấy cô đề nghị Hera nên bắt đầu lại từ đầu với công việc thực tập sinh trong công ty. Nghe thấy câu này Hera cảm thấy khó chịu. Với cái tuổi gần đất xa trời này rồi mà lại bắt cô làm thực tập sinh. Đúng là người biết chơi đùa với số phận mà. Hera tức tối liền quay mông rời đi. Cô trở về nhà tức tối bật con MacBook thời tiền sử lên tìm công việc khác cho mình. Vốn dĩ với kinh nghiệm đầy mình như này cô sẽ dễ dàng tìm được một bên đầu mới phù hợp với mình. Nhưng thực tế lại tạt cho cô một gáo nước lạnh vào mặt. Tất cả các nơi tuyển dụng đều tuyển người dưới 40 nồi bánh chưng. Chỉ cách nhau có 1 tuổi mà người ta không tuyển dụng. Bố bà nó chứ cay thật đấy. Ngày hôm sau trên đường đi mua bún đậu mắm tôm về cô nhận được một số tin nhắn. Mở điện thoại ra thì cô mới vỡ òa vì tất cả đều là những tin nhắn không nhận người già và trẻ em neo đơn. Hera về tới nhà buồn rầu liền đốt lửa sưởi ấm. Cô mang những tấm ảnh thời mình còn huy hoàng ra xem.
Trong lòng cô cảm thấy thật tiếc nuối khi đã không theo đuổi đam mê của mình. Thật là phí phạm tuổi thanh xuân mà. Sau một hồi vào đầu bứt tai suy nghĩ thì cô cũng đưa ra được quyết định cho riêng mình. Cô quyết định sẽ đảm nhận công việc thực tập mà Ji-won giới thiệu cho mình. Trong lúc cả nhà ăn cơm, cô đã tâm sự với chồng mình về công việc sắp tới. Ông biết vợ sắp làm thực tập sinh và nhận mức lương thấp thì liên tục trêu đùa cô. Hera với cái tôi của mình liền phớt lờ lời nói của ông chồng. Cô chấp nhận với công việc mình đã lựa chọn. Sáng hôm sau cô khoác lên mình bộ vest lịch sờ lãm của nhà thiết kế Trương Taylor đi làm. Cô tự tin bước tới công ty với phong thái của người có tiền. Hera nhìn xung quanh thấy mọi người đang rất bận rộn. Cái cảm giác quen thuộc khi xưa của cô đã bắt đầu quay trở lại. Hera cảm thấy rất hạnh phúc. Cô tràn đầy hy vọng về tương lai tươi sáng sắp tới. Khi Hera được đưa đến bộ phận lập kế hoạch thì tất cả mọi người đều bị sốc. Họ ngỡ ngàng bật ngửa trước một thực tập sinh mới lại là người nhiều tuổi như vậy. Một nhân viên trong nhóm nhận ra Hera chính là quản lý ở công ty cũ của mình. Anh cảm thấy rất ngạc nhiên và sợ hãi. Ông giám đốc mặt bánh bèo này cũng sốc về quyết định của Ji-won. Nhưng đối với họ là thế, còn Ji-won lại tràn đầy niềm tin vào Hera. Với những gì cô biết về Hera thì công việc này giao cho Hera là phù hợp nhất. Hera chạm tay vào chiếc bàn làm việc của mình. Cô thầm nghĩ cuối cùng thì mình cũng có ngày này. Quả là ông trời không phụ lòng người mà. Ngày đầu tiên cô đi làm không muốn để bản thân mình quá nhàm chán. Cô liền chủ động tới chỗ quản lý Kang So. Cô liền hỏi anh cô có thể giúp được gì cho anh không. Quản lý So từng là nhân viên dưới trướng của Hera. Nhớ tới thời cô còn làm quản lý của anh khiến anh vô cùng sợ hãi. Cái bóng của cô vẫn văng vẳng trong đầu của anh. Vì vậy quản lý Kang So căn bản không dám sai Hera đi làm việc gì. Không thấy sếp giao việc, Hera đành tự mình tìm việc để làm. Cô muốn in tài liệu giúp quản lý như chợt nhận ra hộp mực in đã hết từ khi nào. Hera nhiệt tình lắc hộp mực lên. Kết quả thì mặt của cô không khác gì mới chui từ mỏ than ra. Tới giờ ăn trưa có hai đồng nghiệp nữ tới dùng bữa cùng Hera. Hai người họ đều lập gia đình và có con rồi. Họ cùng nhau xin kinh nghiệm nuôi dạy con cái của Hera. Hera cũng nhiệt tình chỉ giáo cho họ về kinh nghiệm của mình. Chẳng mấy chốc cô đã làm thân được với các đồng nghiệp ở văn phòng. Việc còn lại là phải làm thân với quản lý Kang So. Hera gọi quản lý lên sân thượng để tâm sự đêm khuya. Cô năn nỉ anh hãy cư xử với cô đúng như chức vụ của họ trong công ty. Anh hãy tạm thời quên đi khoảng thời gian làm dưới trướng cô trước đó. Quản lý Kang So toát mồ hôi hột mà nghĩ tới lời nói của cô. Anh cũng gạt đi quá khứ mà hướng về tương lai nên cũng đã đồng ý với cô. Lúc này Hera nhận được tin nhắn mời đi ăn tối của Ji-won. Ji-won muốn nhờ cô làm một việc bí mật, đó chính là tìm cách đình chỉ hai đồng nghiệp là Moon Jung và So Jin. Đó chính là hai nữ đồng nghiệp đã cùng ăn trưa với cô. Moon Jung sắp nghỉ thai sản, còn So Jin sắp tới sẽ nghỉ 3 tháng để chăm con. Ji-won cho rằng sự vắng mặt của họ sẽ tạo ra gánh nặng lớn cho công ty. Vì họ không thể đuổi việc người đang nghỉ phép, cũng không thể ép người khác nhận làm thêm công việc của họ, càng không thể tuyển người làm thay trong thời gian ngắn. Vì vậy Ji-won muốn nhờ Hera khiến hai nữ đồng nghiệp kia phải tự từ chức trước khi họ đến thời hạn nghỉ phép, hoặc cô có thể nghĩ ra lý do thích hợp để sa thải họ. Chỉ cần Hera làm tốt việc này, Ji-won sẽ giao cho cô vị trí quản lý một lần nữa. Yêu cầu của Ji-won làm cho Hera, người cũng là một bà mẹ, cảm thấy vô cùng khó xử. Cô không bao giờ nghĩ mình sẽ được giao một nhiệm vụ khó khăn như vậy. Cuộc sống đi làm của một người mẹ không hề dễ dàng, rất khó khăn để có thể cân bằng giữa gia đình và công việc. Ji-won cũng hiểu được điều đó. Cô ấy vốn là một người rất tốt bụng. Trước đó khi Hera và Ji-won cùng làm trong một công ty, có một đồng nghiệp đang nuôi con bị sếp mắng vì không hoàn thành công việc. Ji-won đã nhiệt tình đứng ra muốn giúp đỡ cô ấy làm việc, nhưng Hera lại nói cô không nên giúp đỡ người khác, nó chỉ khiến người ta ỷ lại mà thôi. Đồng nghiệp đang nuôi con bật khóc rời đi vì không thể chịu đựng được. Ji-won trách Hera tại sao lại nói những lời tàn nhẫn như vậy với một người đang trải qua khó khăn. Hera lúc này không quan tâm. Cô ấy cũng là một người mẹ nhưng vẫn hoàn thành tốt được công việc của mình. Tại sao đồng nghiệp kia lại không làm được như vậy? Nghĩ đến những việc tồi tệ mà mình đã làm trong quá khứ, Hera hiểu tại sao hiện tại Ji-won lại giao công việc khó khăn đó cho mình. Sau khi cân nhắc cẩn thận, Hera quyết định ưu tiên bản thân trước. Chỉ cần đạt được yêu cầu của Ji-won là có thể đi đường tắt lên vị trí quản lý. Ngày đầu tiên bắt đầu nhiệm vụ, Hera lén lút thu thập chứng cứ về những lỗi sai trong công việc của Moon Jung và So Jin. Hera phát hiện ra So Jin thông thạo 3 ngôn ngữ và thường giả vờ nói chuyện với khách hàng nước ngoài tại nơi làm việc. Sau đó cô sẽ đi ra ngoài để nói chuyện với con trai. Sau khi nắm được điểm yếu của So Jin, Hera tiếp tục điều tra đến Moon Jung. Hera đã cố gắng chia sẻ kinh nghiệm cá nhân của mình để dụ dỗ Moon Jung nghỉ việc ở nhà nuôi dạy con cái sau khi sinh. Nhưng Hera không hề nghĩ tới lời khuyên của cô đã có tác dụng ngược lại. Thay vì nghỉ phép 3 tháng, Moon Jung quyết định sẽ xin nghỉ thai sản 1 năm. Hera bối rối thất vọng, nhưng điều cô không ngờ tới là cuộc sống của hai nữ đồng nghiệp thực sự rất khó khăn. Chồng của So Jin thường xuyên bận rộn với công việc và ít khi về nhà. Khi So Jin về nhà, vô số công việc nhà đang chờ cô dọn dẹp. Trong khi đó hoàn cảnh của Moon Jung cũng không khá khẩm hơn. Chồng của Moon Jung phải đi làm xa mà cô đang mang thai phải sống một mình. Thậm chí cô ấy còn phải đi khám mà không có chồng đi cùng. Moon Jung trở về nhà liền cho đồ ăn nhanh vào lò vi sóng quay hấp lại. Cô mệt mỏi liền nằm ngủ thiếp đi trên ghế sofa mà quên mất việc ăn tối. Ngay cả Hera cũng đang gặp khó khăn trong việc hòa hợp với con gái đang trong tuổi nổi loạn. Chồng của Hera gần đây cũng đã bị công ty sa thải. Vốn là trụ cột kinh tế trong gia đình, anh ta không biết phải mở lời thế nào với Hera. Người chồng buồn bã đến khu vui chơi giải trí muốn trút giận ở đây, nhưng ông lại tình cờ bắt gặp con gái cũng trốn học thêm đến chơi ở đây. Con gái đã hứa sẽ không tiết lộ chuyện bố bị sa thải cho mẹ biết.
Đổi lại người bố cũng sẽ không nói cho Hera biết việc con gái trốn các lớp học thêm để đi chơi. Ngày hôm sau Hera đi làm công ty đã xảy ra một sự cố. Nhà thiết kế mà Moon Dung phụ trách đột nhiên mất liên lạc và không hoàn thành công việc trước thời hạn được giao. Anh ta thậm chí còn thư thái tham gia cuộc thi chạy quanh sông Hàn. Hera cùng Moon Dung đến cuộc thi chạy để gặp nhà thiết kế. Hera để cho Moon Dung đang mang thai ngồi xuống nghỉ ngơi, còn cô ấy sẽ đuổi theo để tìm nhà thiết kế. Hera đã chuyển từ chạy bộ sang đi xe đạp để tìm kiếm nhưng vẫn không thấy bóng dáng nhà thiết kế đâu. Khi Hera tưởng chừng như đã tuyệt vọng, cô ngồi tụt xuống đất thì bất ngờ nhìn thấy nhà thiết kế đang chạy tới. Bất chợt Hera lại nhớ đến nhiệm vụ mà Ji Won đã giao. Cô ấy phải làm hỏng công việc của Moon Dung. Đây là một cơ hội tốt để tạo ra sai lầm cho cô ấy. Vì vậy Hera quyết định sẽ không giữ nhà thiết kế lại. Sau đó cô mang vẻ mặt đầy áy náy và buồn bã quay trở về chỗ nghỉ của Moon Dung. Nhưng Moon Dung không từ bỏ. Cô ấy muốn tự mình đi tìm nhà thiết kế. Moon Dung vác bụng bầu khó khăn đi bộ trên đường. Dù Hera đã ngăn cô ấy lại nhưng vẫn không được. Moon Dung cảm thấy suy sụp. Cô ấy đã rất vất vả để có được vị trí ngày hôm nay. Vậy mà vì đang mang thai mà lại ảnh hưởng đến công việc lớn. Moon Dung bị cảm xúc kích động, cơ thể xuất hiện sự khó chịu. Hera cúi xuống phát hiện ra Moon Dung đang chảy máu không ngừng. Hera gọi xe cứu thương đưa Moon Dung đến bệnh viện. Hera vô cùng áy náy mang theo tâm tình nặng nề đầy tội lỗi dạo bước trên đường. Hera trở về công ty báo cáo với Ji Won rằng Moon Dung đã sinh non. Ji Won lúc này lại có biểu cảm rất thoải mái nói với Hera rằng hiện tại hai mẹ con Moon Dung đã bình an và cô ấy đã nộp đơn xin từ chức. Lúc sau Hera nhận được cuộc gọi từ Moon Dung. Cô ấy đã chia sẻ lý do vì sao lại xin nghỉ việc. Moon Dung nói rằng trong suốt thời gian qua cô ấy luôn trong trạng thái lo lắng về việc nghỉ thai sản và phục hồi sau sinh. Điều này đã ảnh hưởng tiêu cực đến đứa bé trong bụng. Kết quả là khiến cô bị sinh non. Bây giờ khi đứa trẻ được sinh ra, cô nghĩ cần phải đặt con mình lên ưu tiên hàng đầu. Vì vậy cô ấy quyết định xin nghỉ việc. Moon Dung cũng cảm ơn Hera vì đã ở bên và kịp thời giúp cô ấy ngày hôm nay. Những lời này làm cho Hera càng thêm áy náy. Trái tim cô như bị xiềng xích quấn nghẹt lại. Hera tâm sự với chồng. Cô ấy không muốn làm công việc này nữa. Người chồng lúc này cũng thú nhận bản thân đã bị công ty sa thải. Hera không nói nên lời. Tình hình bây giờ đã chặn đứng suy nghĩ muốn nghỉ việc của cô ấy. Dù có muốn hay không, Hera vẫn rất cần công việc này. Sáng hôm sau khi đi làm, các đồng nghiệp đang thảo luận về lý do tại sao Moon Dung đột nhiên lại từ chức. Chỉ có một mình Hera biết chân tướng sự thật nhưng cô lại im lặng không nói một lời. Lúc này Ji Won đi vào với một tập giấy trên tay. Cô phát cho mỗi người một tờ. Đây là công việc của Moon Dung trước đó. Do công ty không có ý định tuyển thêm người nên mỗi người đều phải làm thêm một phần công việc. Trước khi đi, Ji Won còn nhắc nhở mọi người họ có thể tận dụng Hera vì cô ấy là một người có kinh nghiệm. So Jin sắp xin nghỉ phép để nuôi dạy con cái. Cô muốn bàn giao công việc của mình cho Hera. Mặc dù quản lý Kang So đã nhắc nhở rằng điều đó có thể khiến So Jin bị mất công việc vào tay Hera, nhưng So Jin muốn giao một ít nhiệm vụ trước cho Hera để kiểm tra khả năng của cô ấy. Vì thế So Jin đem kế hoạch trong tay giao cho Hera. Đó là nhiệm vụ thuyết trình trong buổi họp. Hera hào hứng muốn nắm bắt cơ hội để chứng tỏ năng lực của bản thân, nhưng 7 năm không đi làm khiến cô ấy bị quên mất mọi thứ. Công việc vốn từng là điều dễ dàng với Hera nhưng giờ đây trở nên vô cùng khó khăn và lạ lẫm. Hera chủ động đến hỏi So Jin nhờ chỉ dẫn, nhưng cô chợt nhận ra có quá nhiều thứ phải hỏi. So Jin cũng dần mất kiên nhẫn với Hera. Cô liền tức giận lớn tiếng với Hera. Hera cảm thấy bất lực, không ngờ có một ngày cô lại trở nên thảm hại như vậy. Buổi tối khi mọi người trở về nhà, Hera một mình ở lại công ty tăng ca. Ji Won cũng ở lại tăng ca nên đã mời Hera ra ngoài uống rượu. Ji Won khen ngợi Hera về khả năng xử lý chuyện của Moon Dung và mong đợi rằng cô sẽ xử lý tốt trường hợp của So Jin. Hera do dự hỏi điều gì sẽ xảy ra nếu cô ấy không hoàn thành nhiệm vụ. Ji Won trả lời trong trường hợp đó thỏa thuận giữa hai người sẽ bị loại bỏ. Hera sẽ không thể trở thành quản lý mới. Hera không hiểu vì sao Ji Won nhất định phải dùng thủ đoạn cực đoan để giải quyết những vấn đề này. Ji Won nói ra nguyện vọng của mình. Cô muốn xây dựng nên một đội ngũ có trách nhiệm hết lòng vì công việc, và hơn hết là không bị vướng bận bởi những yếu tố bên ngoài như gia đình. Bởi vì những người phụ nữ mang thai hoặc đang chăm sóc con, họ sẽ làm liên lụy đến những người phụ nữ độc thân khác đang làm việc chăm chỉ. Sau đó cả hai cùng uống rượu say trước khi về nhà. Ji Won đưa cho Hera tiền để bắt xe taxi về nhà. Cô không muốn Hera về nhà quá muộn sẽ ảnh hưởng đến công việc ngày mai. Hera cầm tờ tiền mỉm cười tự giễu cợt bản thân vì đã để đồng tiền chi phối. Trước thực tế khắc nghiệt, tiền còn quan trọng hơn lòng tự trọng. Ji Won quay lại phía sau nhìn thấy Hera không bắt taxi mà đi bộ về nhà. Cô nở một nụ cười đầy ẩn ý. Ngày hôm sau, buổi thuyết trình về sản phẩm mới của So Jin đã diễn ra. Nhìn So Jin có vẻ rất lo lắng. Hera bận rộn trước sau hy vọng ý tưởng mới của So Jin sẽ thành công, nhưng thực tế lại tàn nhẫn. Có đến 65% đánh giá tiêu cực được đưa ra. Trong khi đó, đồng nghiệp còn lại chỉ có 5% đánh giá hài lòng. Su Jin bị Ji Won chỉ trích trực tiếp tại buổi làm việc. Cô ra lệnh cho Su Jin phải làm lại kế hoạch, đồng thời bảo Hera tham gia làm cùng Su Jin. So Jin vốn hoài nghi rằng Ji Won muốn cài Hera vào để thay thế vị trí của cô, nhưng khi Hera đưa ra những ý tưởng mới lạ và giúp cô thành công hoàn thành một dự án mới, So Jin cũng bày tỏ lòng biết ơn của mình đối với Hera và xua tan nghi ngờ trong đầu mình. Trong khi đó, Hera đang cảm thấy lo sợ vì đã giúp So Jin vượt qua khó khăn. Ji Won lại một lần nữa thúc giục Hera phải nhanh chóng hành động để So Jin nghỉ việc. Hera cảm thấy bối rối. Cô ấy không muốn làm hại bất kỳ ai nữa.
Cuối cùng Hera phát hiện ra cách giải quyết vấn đề tốt nhất chính là tìm cách để Sojin không nghỉ việc nữa. Như vậy công việc của Sojin cũng sẽ không phải nhờ người khác tiếp quản, đồng nghĩa với việc không ảnh hưởng đến tiến độ công việc của công ty. Nhưng khi Hera trên đường đi tìm Sojin thì Sojin đã đi tới văn phòng tìm Ji-won trước. Sau khi cân nhắc cẩn thận, cô quyết định sẽ kéo dài thời gian nghỉ phép để chăm con cái, từ 3 tháng lên 1 năm và sẽ nghỉ phép sớm hơn dự kiến. Biết được tin tức, đồng nghiệp trong tổ nhao nhao suy đoán, liệu có phải Hera sẽ đảm nhận hai vị trí trống của Moon Jung và Sojin không? Đúng lúc đó Hera nhận được tin nhắn của Ji-won hẹn gặp ở bãi đậu xe. Ji-won muốn hai người tăng tốc độ, tạo điều kiện thuận lợi cho Hera lên nắm chức quản lý mới thay thế Sojin. Hera nhân cơ hội này đưa ra yêu cầu, hy vọng trong thời gian này Ji-won có thể sắp xếp cho mình và Sujin làm việc cùng nhau. Hera không hy vọng Sojin giống như mình, nghỉ việc rồi sau đó đến tuổi trung niên lại phải lo lắng đi tìm việc. Vì vậy Hera muốn tận dụng cơ hội việc làm như là một điểm đột phá để thuyết phục Sojin không nghỉ phép để chăm sóc con cái nữa. Nhưng Hera không biết mình làm như vậy rốt cuộc là đúng hay sai. Buổi tối khi Hera lững thững đi về nhà, cô tình cờ bắt gặp nhóm bạn nội trợ. Vậy là 4 bà nội trợ đã ngồi nhậu với nhau. Cô bạn áo dọc dựa có kinh nghiệm xin nghỉ việc để nuôi dạy con cái cảm thấy rất đồng cảm. Cô nói đây là quyết định hối hận nhất mà mình từng đưa ra. Nếu có cỗ máy thời gian cô sẽ lắng nghe lời khuyên của mọi người và quyết định không nghỉ việc. Những lời này khiến Hera càng thêm tin tưởng và quyết tâm thuyết phục Sojin ở lại. Hera đoán trong một thời gian ngắn sắp tới Sojin sẽ vượt qua được giai đoạn làm mẹ đầy khó khăn này. Vì thế Hera tìm cơ hội thăm dò ý kiến của Sojin, nhưng Sojin lại từ chối chia sẻ suy nghĩ của cô ấy. Đến bữa trưa Hera lại chủ động mời Sojin đi ăn nhưng cô ấy từ chối. Có vẻ như Sojin rất khó mở lòng với người khác. Ngày hôm sau Hera và Sojin cùng nhau đến nhà máy chế biến thực phẩm của công ty để kiểm tra vệ sinh. Sojin liệt kê ra một loạt lỗi vi phạm của nhà máy. Ông chủ nhà máy tức giận chế giễu cô, dù sao cũng nghỉ việc, tại sao phải làm mọi việc trở nên phức tạp như vậy. Câu nói này khiến Sojin bị tổn thương nhưng cô ấy cũng không phản đối lại. Trên đường trở về Hera lại thuyết phục Sojin không nên nghỉ việc. Sojin cuối cùng không thể chịu đựng đã thắc mắc, tại sao Hera lại quan tâm đến việc cô ấy nghỉ như vậy? Chẳng phải nếu Sojin nghỉ việc thì người được hưởng lợi lớn nhất là Hera sao? Hera bối rối không biết phản bác lại ra sao. Đột nhiên Hera nhận được điện thoại của giáo viên báo cáo rằng con gái cô đã nghỉ học thêm để đến một cửa hàng xăm. Lòng Hera như lửa đốt. Sojin thấy thế chủ động lái xe đưa Hera đi tìm con. Sau khi tìm được con gái ở quán xăm, Hera kéo con gái mình ra ngoài mà mắng cô bé một trận. Hai mẹ con lúc này liền võ mồm với nhau trên đường phố. Hera trách con gái nhỏ tuổi không học tập chăm chỉ, con gái trách mẹ không quan tâm đến mình, thậm chí còn không biết cô bé muốn trở thành một thợ xăm trong tương lai. Nói xong con gái tức giận chạy lên xe buýt rời đi. Hera ngồi thất thần trên ghế gỗ ven đường, một cảm giác bất lực tự nhiên phát sinh. Sojin đứng bên cạnh chứng kiến toàn bộ quá trình cãi nhau của hai mẹ con. Cô nhận ra rằng không chỉ một mình cô phải trải qua khó khăn khi nuôi dạy con, bà mẹ nào cũng đều phải trải qua nó. Sojin vốn nghĩ rằng cô ấy sẽ không phải lo lắng gì nữa khi con trai lớn hơn, nhưng có vẻ như mỗi giai đoạn lớn lên của một đứa trẻ đều có những rắc rối khác nhau. Sojin tò mò về lý do tại sao Hera lại nghỉ việc. Đây là lần đầu tiên cô ấy chủ động nói về vấn đề gia đình với người khác. Hera nhớ lại quá khứ, sau khi sinh con cô ấy đã giao đứa bé cho mẹ mình chăm, trong khi đó bản thân tiếp tục làm việc chăm chỉ ở công ty. Cô ấy đã chối bỏ việc chăm sóc con cái để chuyên tâm vào công việc, cho đến một ngày mẹ Hera đột nhiên ngã bệnh, bà ấy không còn dư sức để chăm sóc con gái hộ cô nữa. Lúc này Hera mới ý thức được rằng bản thân trước đây vẫn luôn trốn tránh việc nuôi dạy con cái, nhưng hiện tại cô ấy không thể trốn tránh được nữa. Hera cảm thấy thật khó khăn khi giao tiếp với con, đó cũng là lý do vì sao hai mẹ con cô thường xuyên cãi nhau. Sojin nghe xong cảm thấy đồng cảm vì cô ấy cũng đang trải qua quãng thời gian chán nản với công việc. Hơn nữa cô cũng cảm thấy mệt mỏi trong việc nuôi dạy con cái. Trước áp lực từ hai bên, Sojin cảm giác như muốn gục ngã. Cô muốn nghỉ việc một thời gian để trốn tránh mọi thứ. Hera đồng cảm nhưng cô chân thành hy vọng Sojin không nên đi theo con đường cũ của mình. Trốn tránh thực sự không giải quyết được bất kỳ vấn đề gì. Lời nói của Hera khiến Sojin vô cùng xúc động. Buổi tối sau khi trở về nhà, Sojin an ủi con trai rằng cô ấy sẽ sớm nghỉ việc và ở bên cậu bé cả ngày. Nhưng con trai đã từ chối và nói rằng cậu bé muốn mẹ tiếp tục đi làm. Cậu bé đã thích nghi với cuộc sống của mình và tự làm được mọi thứ. Cậu bé cũng rất tự hào vì mẹ đã làm ra được sản phẩm mì ăn liền tuyệt vời. Hôm nay cô giáo đã ăn nó. Bạn bè trong lớp đều ngưỡng mộ mẹ cậu bé. Sojin cuối cùng đã suy nghĩ lại. Ngày hôm sau cô nói với Hera rằng cô đã rút đơn xin nghỉ phép để nuôi dạy con cái. Sojin rất biết ơn Hera vì đã giúp cô vượt qua giai đoạn khó khăn này. Hera nghe xong vui mừng khôn xiết vì cô nghĩ rằng bản thân đã hoàn thành nhiệm vụ mà Ji-won giao phó. Nhưng không ngờ Ji-won lại nói, dù mọi chuyện được giải quyết ổn thỏa, nhưng cô ấy đã hứa rằng chỉ khi Sojin nghỉ việc cô ấy mới giao chức quản lý cho Hera. Điều này có nghĩa là sắp tới cô sẽ không được giao vị trí quản lý đó. Nhưng không ngờ cuộc đối thoại của hai người lại bị đồng nghiệp vô tình nghe được. Sau giờ làm việc, Sojin công bố trước mọi người quyết định hủy bỏ nghỉ phép để chăm sóc con cái. Cô mời tất cả mọi người đi ăn mừng. Mọi người ăn mừng vui vẻ ở quán thịt nướng. Hera dày dặn kinh nghiệm đã pha chế ra loại rượu ngon tuyệt. Đó là thứ rượu tuyệt hảo nhất khi cô ấy đi làm ở công ty cũ. Đây là lần đầu tiên Hera thực sự hòa nhập với nhóm. Cô cảm thấy vô cùng thoải mái và vui vẻ. Nhưng thấy mối quan hệ giữa Hera và Sojin ngày càng tốt đẹp, quản lý Kang So có vẻ không vui. Sau khi tiệc rượu ở quán thịt nướng kết thúc, mọi người lại muốn đi tăng 2 nữa.
Quản lý Kang So đã say khước không thể đi được nữa nên họ chỉ đành giải tán. Hera tâm tình rất tốt còn chưa thỏa mãn, trên đường về không nhịn được mà nhảy nhót lung tung khiến điện thoại văng ra xa. Khi chạy tới lấy lại điện thoại, cô tình cờ nhìn thấy một người phụ nữ bị ngất xỉu vì kiệt sức. Cô ngay lập tức tiến lên đỡ lấy người phụ nữ và gọi cấp cứu đưa cô ấy đến bệnh viện. Trong khi đó, Ji-won đang buồn bực vì biết được người giúp So-jin không nghỉ việc chính là Hera. Sự tự tin của Ji-won trong nhiều năm làm việc đã biến mất. Ngày hôm sau khi đi làm, Ji-won nhận được cuộc gọi từ bệnh viện. Họ thông báo rằng cha cô chưa đóng tiền viện phí nên cần phải trả tiền kịp thời. Nếu không, bệnh viện sẽ không tiếp tục chữa trị cho ông ấy nữa. Mặc dù Ji-won liên tục phủ nhận rằng cô ấy không biết người đó, nhưng lúc sau vẫn không nhịn được mà đến bệnh viện trả tiền viện phí. Người mẹ già xấu hổ bày tỏ lòng biết ơn của mình với con gái. Bà hy vọng Ji-won có thể đến phòng bệnh thăm bố mình. Ji-won liền từ chối. Sau đó cô đi ra quầy lễ tân để trả tiền viện phí và bảo nhân viên xóa thông tin liên lạc của cô trong hồ sơ nằm viện của bố. Trong khi đó, mọi người trong công ty đang vui vẻ vì hôm nay là ngày trả lương. Tuy thời gian làm việc ngắn chưa đến 1 tháng nhưng Hera cũng được trả mức lương tương ứng với số ngày đã làm. Sau giờ làm việc, Hera hí hửng đến siêu thị mua đồ cho chồng và con gái, nhưng lại không nỡ mua đồ cho mình. Còn lại một số ít tiền lương nên đành phải tính toán tỉ mỉ. Khi đến quầy thức ăn, Hera lựa chọn thực phẩm giá rẻ. Cô còn cẩn thận ghi chép trong cuốn sổ nhỏ. Người chồng nhận ra sự vui vẻ của Hera liền cảm thấy ngưỡng mộ vợ mình. Vì nhẫn nhịn mà cô ấy có thể làm công việc mình yêu thích. Sau đó Hera nói muốn tiếp tục đi khảo sát thị trường thực phẩm để phục vụ cho việc nghĩ ra ý tưởng trong dự án mới. Cô bảo người chồng đợi mình ở ngoài. Trong khi chờ đợi, người chồng bắt gặp một cậu bé 6 tuổi. Ước mơ của cậu bé là sau này có thể trở thành một ông chủ. Người chồng buồn rầu suy nghĩ và cảm thấy ai cũng có ước mơ để hướng tới, còn mình thì lại không có ước mơ gì cả. Sau khi về nhà, anh bắt đầu suy ngẫm về việc tìm kiếm việc làm. Anh quyết định thử vị trí bán hàng. Trong khi đó, Hera ngày càng thuận lợi hơn trong công việc. Ngày hôm sau khi đi làm, Hera hào hứng chuẩn bị cho ý tưởng mới của mình. Là một thực tập sinh nhưng được trao quyền đề xuất ý tưởng khiến Hera rất vui. So-jin cũng giúp cô bằng cách gửi bản đề xuất một vài ý tưởng đáng giá trước đó. Đồng nghiệp Park, người đã nghe lén cuộc nói chuyện giữa Hera và Ji-won trước đó, cảm thấy không vui khi nhìn hai người thân thiết như vậy. Ji-won cũng cảm thấy chướng mắt khi nhìn thấy sự vui vẻ của Hera và So-jin. Hóa ra trước đó khi Hera và Ji-won làm việc với nhau, Hera là một người rất lạnh lùng và tàn nhẫn. Cô ấy đã ép một đồng nghiệp cũ đang mang thai không được phép vào đội ngũ ý tưởng cho dự án mới, vì sợ rằng cô ấy sẽ tạo gánh nặng cho họ. Điều này khiến Ji-won cảm thấy khó chấp nhận. Hera dường như đã trở thành một người hoàn toàn khác, nhưng sự thay đổi đó chỉ làm cho cô ấy cảm thấy mỉa mai Hera hơn. Sau đó, đồng nghiệp Park đã cảnh cáo Hera rằng cô ấy biết việc Hera và Ji-won đã lợi dụng So-jin để thăng chức lên làm quản lý nhưng bất thành. Vì vậy, đồng nghiệp Park nghĩ rằng Hera không phải là người tốt, cảnh báo cô không nên làm hại mọi người chỉ vì lòng tham của mình. Hera ấp úng muốn giải thích nhưng đồng nghiệp Park không cho cô cơ hội để nói. Hera đột nhiên nhụt chí. Cô cảm thấy những gì đồng nghiệp Park nói không sai. Cô biết rằng bản thân đã không thể che giấu sự tham lam trước đó. Cô sợ So-jin biết được sự thật, cũng sợ rằng những nỗ lực trong thời gian qua sẽ hóa thành bong bóng. Hera sống trong cảm giác luôn nơm nớp lo sợ. Cô thậm chí còn tưởng tượng rằng nếu So-jin biết chuyện, cô ấy sẽ lớn tiếng mắng cô vì đã lợi dụng mình. Hera không thể chịu đựng được nữa nên đã gọi điện cho Ji-won để cùng giải quyết vấn đề. Nhưng Ji-won không nghe. Cô ấy chỉ muốn Hera trở thành quân cờ và làm theo sự chỉ huy của mình. Cuối cùng, Ji-won đưa ra một đề nghị lạnh lùng trước khi rời đi. Đó là Hera đã bị sa thải ở công ty. Hera không hiểu vì sao Ji-won lương thiện trước kia giờ lại biến thành một người như vậy. Rõ ràng lúc trước người ích kỷ mới là Hera, vậy mà giờ mọi chuyện đã bị đảo ngược lại. Trước đó khi còn làm việc với nhau, Hera đã đồng ý ký giấy không mang thai với công ty. Cô không quan tâm rằng việc cô ký tờ giấy đó sẽ khiến tất cả các đồng nghiệp khác cũng sẽ phải ký theo. Ji-won đã lên tiếng can ngăn Hera nhưng cô không nghe mà chỉ quan tâm đến việc thăng chức của bản thân. Giờ đây Hera đã phải nhận lại hậu quả. Cô phải kết thúc sự nghiệp thực tập ngắn ngủi của mình. Các đồng nghiệp trong nhóm đều rất ngạc nhiên, không hiểu vì sao đột nhiên Hera lại nghỉ việc. Mọi người trong công ty đều không thể liên lạc với Hera, ngay cả điện thoại của So-jin cũng không nghe máy. Chỉ có duy nhất đồng nghiệp Park là người biết rõ sự tình. Cô nói một câu đầy ẩn ý rằng chắc hẳn Hera đã giấu họ chuyện gì đó. Có lẽ Hera đã làm vậy để tỏ ý xin lỗi, nhưng So-jin căn bản không hiểu những lời này là có ý gì. Vì đã mất công việc Hera và chồng phải làm việc bán thời gian, từ lồng tiếng phim đến chuyển phát nhanh, thậm chí cả lái xe thay thế. Cả hai đã thử tất cả các loại công việc họ có thể làm. Chưa bao giờ hai người thấy việc kiếm tiền lại vất vả như vậy. Vì trước đó họ đều chỉ là dân văn phòng, không phải trải qua việc lao động chân tay nặng nhọc. Nhưng Hera vẫn rất hâm mộ những nhân viên văn phòng có công việc ổn định. Cô liên tục động viên chồng đi phỏng vấn tại các công ty. Về phía Ji-won, cô đột nhiên nhận được tin cha đã mất. Cô đã chọn bỏ qua nó, thay vào đó lại đến dự đám tang của người thân cấp trên với giám đốc. Rõ ràng chỉ là khách mời tham dự nhưng trong lòng Ji-won lại ngập tràn cảm giác chua xót. Cô thấu hiểu nỗi đau của người ở lại. Dù không thể hiện ra nhưng Ji-won vẫn cảm thấy đau lòng khi nghe tin cha mất. Sau đó cô đã đi uống rượu một mình. Khi trở về, cô gọi người lái xe thay thế nhưng đợi một lúc lâu vẫn không có tài xế. Lúc này người đàn ông có duyên gặp mặt với Ji-won ở bờ sông nhận ra cô. Anh đề nghị sẽ đưa cô về nhà. Trên đường đi, Ji-won nhận được tin nhắn trách móc từ mẹ rằng tại sao cô ấy lại không đến đám tang của bố. Ji-won nhìn thấy tin nhắn trực tiếp vứt điện thoại sang một bên. Khi về đến nhà Ji-won,
Người đàn ông muốn mời cô uống một ly. Người đàn ông cố gắng bắt chuyện với Ji-won nhưng cô chỉ im lặng lạnh lùng không đáp lại. Mãi đến khi anh ta đề cập đến việc cần phải dự một đám tang của người không quen biết, Ji-won lúc này mới để tâm đến. Nhìn biểu hiện nghiêm trọng của Ji-won, người đàn ông biết rằng chắc hẳn người nhà cô vừa mới qua đời, nhưng Ji-won lại phủ nhận. Cô cho rằng sự rời đi của người đó chính là sự giải thoát đối với cô. Ji-won nhớ lại ký ức đau buồn năm xưa. Công ty cũ bắt cô ký vào hợp đồng cam kết không mang thai, nhưng lúc đó Ji-won đã sẵn sàng nghỉ việc để gây dựng hạnh phúc gia đình với người yêu. Bạn trai cô cũng đồng ý với việc đó. Anh cho rằng cô không nên ký vào hợp đồng, nhưng lúc này bố Ji-won gọi tới nói rằng rất cần tiền. Nếu Ji-won ký vào hợp đồng không mang thai, cô sẽ được thăng chức tăng lương và có thể vay ngân hàng nhiều tiền hơn. Dưới sự thúc ép của cha, Ji-won ngậm ngùi đành ký vào hợp đồng không mang thai, nhưng điều này cũng khiến cô mất đi người bạn trai mà cô rất trân trọng. Điều này đã trở thành một ký ức xấu với Ji-won. Đó cũng là lý do vì sao cô hận cha mình đến như vậy. Cho đến hiện tại Ji-won vẫn chưa thể quên được nỗi đau mà cha đã gây ra cho cô. Bây giờ cô ấy chỉ muốn uống rượu để quên đi phiền não, nhưng không ngờ rằng Ji-won đã uống quá chén và qua đêm với người đàn ông lạ mặt kia. Sáng hôm sau Ji-won tỉnh dậy nhận ra bản thân đã làm chuyện sai trái. Cô hốt hoảng bỏ trốn khỏi khách sạn. Sau đó cô đi đến đám tang của bố. Nhìn thấy người mẹ, Ji-won vội vàng nép sang một bên, lặng lẽ rơi nước mắt, sau đó rời đi trong im lặng. Trong khi đó Hera đang đối mặt với sự bối rối vì video cô nhảy múa trên đường. Video cô cứu người phụ nữ biểu tình bị ngất đột nhiên nổi tiếng trên mạng xã hội. Không chỉ chồng và con gái, ngay cả hàng xóm trong khu phố, đồng nghiệp trong công ty cũ cũng xem được đoạn video đó. Con gái Hera thậm chí đã tự hào khoe nó với bạn bè. Bạn bè cảm thấy rất ngưỡng mộ vì Hera là một người mẹ siêu ngầu. Hera cảm thấy vui mừng vì con gái đã quan tâm đến mình nhiều hơn. Hera trong một thời gian ngắn trở thành người nổi tiếng trên mạng. Lãnh đạo của công ty không biết tin Hera đã nghỉ việc nên quyết định sử dụng video đó của cô để tiếp thị cho công ty. Ji-won định nói ra sự thật rằng Hera đã nghỉ việc nhưng lại bị giám đốc Ju ngăn lại. Sau cuộc họp, giám đốc Ju ra lệnh cho Ji-won lập tức mời Hera trở về tiếp tục công việc. Ji-won kiên trì đến tìm Hera nhưng Hera vẫn tràn đầy áy náy với Sojin nên quyết định từ chối. Ji-won đem quyết định của Hera nói cho giám đốc Ju nhưng anh ấy không chấp nhận. Anh bắt Ji-won bằng mọi giá phải đưa Hera về công ty, nếu không làm được chứng tỏ cô ấy muốn chống lại sếp. Ji-won cười khổ biết rằng không thể né tránh được nữa, đành nhờ Sojin ra mặt thuyết phục Hera hộ cô ấy. Sojin hỏi ý Ji-won lý do tại sao Hera lại từ chức nhưng Ji-won lại lảng tránh. Cô nói rằng Hera kiên quyết muốn vậy nên cô ấy đã không hỏi lý do. Sojin nghĩ đến việc dạo gần đây Hera luôn cố tình né tránh cuộc gọi của cô, cộng thêm lời nói ẩn ý của đồng nghiệp Park. Sojin đã nghi ngờ việc Hera nghỉ việc có liên quan đến cô ấy. Sojin liền đến tìm Hera để nói chuyện. Mặc dù Hera đã từ chối cuộc gọi của Sojin nhưng Sojin đã nhờ một người quen của Hera dẫn tới gặp cô. Sojin đi thẳng vào vấn đề, nói rằng cô ấy đã biết tất cả mọi thứ. Sojin nói cô ấy sẽ không tha thứ cho Hera một cách dễ dàng. Hera nên quay lại công ty làm việc và trả ơn cô ấy. Tối đó sau cuộc gặp mặt với Sujin, Hera đã suy nghĩ một lúc lâu. Cuối cùng cô quyết định sẽ trở lại công ty. Ngày hôm sau Ji-won đem báo cáo kế hoạch đến cho giám đốc Ju. Tình cờ nhìn thấy Hera đang ngồi trên ghế giám đốc. Cô cảm thấy rất kinh ngạc, nhưng hóa ra đó chỉ là một sự hiểu lầm. Giám đốc Ju gọi Hera đến nói chuyện nhưng khi cô đến thì trong phòng không có ai. Đột nhiên chiếc cúc áo của Hera rơi dưới bàn làm việc của giám đốc. Cô vô tình ngồi lên ghế giám đốc để nhặt nó. Không ngờ lại đúng lúc Ji-won đi đến. Hera vội vàng giải thích mình chỉ nhặt nút áo. Ji-won chưa kịp phản ứng lại thì may mắn lúc này giám đốc Ju đi vào phá vỡ tình huống bối rối của Hera. Giám đốc khen ngợi Hera vì sự nổi tiếng của video. Ông cảm thấy rất tự hào khi có một nhân viên như vậy. Giám đốc Ju cũng bày tỏ mong muốn được hợp tác lâu dài với Hera. Hera ngượng ngùng bắt tay với giám đốc Ju. Ji-won ngồi một bên không ngờ rằng chỉ vì một video nổi tiếng mà giám đốc lại thay đổi hẳn cách cư xử với Hera. Cô cảm thấy có chút ganh tị. Sau đó giám đốc Ju còn đặc biệt hẹn Hera gặp mặt riêng để nói chuyện. Quản lý Kang So biết tin thì rất bất ngờ. Anh còn nhờ Hera nói tốt về mình trước mặt giám đốc. Bộ phận tiếp thị của công ty muốn lợi dụng sự nổi tiếng của Hera. Họ liền tạo ra một cuộc phỏng vấn trước báo chí để thu hút sự chú ý cho công ty. Họ thậm chí còn lên kịch bản rằng Hera sẽ trả lời những câu hỏi về việc tại sao một người phụ nữ có kinh nghiệm như cô lại đột nhiên biến mất một thời gian, sau đó trở lại với vị trí thực tập sinh. Hera cảm thấy bối rối. Cô không muốn bản thân quá nổi tiếng như vậy, cũng không muốn mọi người biết việc bản thân đã lớn tuổi mà phải làm thực tập sinh. Trong quá trình phỏng vấn, người phỏng vấn liên tục nhắm vào việc Hera đã lớn tuổi nên rất khó khăn để tìm một công việc mới. Sau đó còn hỏi có phải Ji-won đã giang tay ra giúp cô ấy có một công việc như hiện nay không. Hera bối rối và do dự không biết có nên nói ra sự thật không. Nhưng cuối cùng cô quyết định sẽ không nói. Hera nhớ lại những gì mà Ji-won đã làm với mình. Cô gượng ép đồng ý rằng Ji-won đã giúp mình rất nhiều. Ji-won được đà lấn tới nói rằng bản thân nhìn thấy đồng nghiệp cũ gặp khó khăn nên không cam lòng nên mới quyết định nhận cô ấy vào làm. Nghe những lời nói đầy giả tạo của Ji-won, trong lòng Hera cảm thấy rất khó chịu nhưng không thể làm gì khác. Cô chỉ đành im lặng. Trong khi đó chồng Hera đang thất nghiệp, bởi vì bị bong gân thắt lưng nên chỉ có thể làm công việc bán thời gian. Một lần anh lái xe hộ cho một người sáng tạo nội dung nổi tiếng trên mạng. Biết được công việc này có thể kiếm được rất nhiều tiền nên chồng Hera nảy ra ý nghĩ muốn quay video để đăng lên mạng. Anh đã nghĩ về chủ đề mà mình muốn quay cả đêm nhưng vẫn không thể nghĩ ra được.
Chồng Hera hỏi ý kiến con gái. Con gái không tin tưởng bố, nói rằng bố chỉ nên làm người đăng ký và đi xem video của người khác thôi, hoàn toàn không có khả năng tự tạo ra một kênh mới. Khi chồng Hera tập thể dục theo video trên mạng, anh nảy ra ý định muốn đăng video về chủ đề thể thao. Anh thậm chí còn hào hứng khoe với con gái. Chồng Hera nâng 2 lốc nước nặng lên khoe con gái mình có thể làm được. Nhưng chỉ vài giây sau nghe tiếng xương kêu răng rắc, anh ấy đành phải từ bỏ. Chồng Hera vẫn không bỏ cuộc. Ngày hôm sau anh đến quán hát karaoke và quay lại video mình hát. Anh tự tin rằng có thể khiến nó trở nên nổi tiếng, nhưng chỉ một lúc sau đột nhiên bị trật khớp hàm. Con gái đi hát karaoke tình cờ gặp bố. Dù xấu hổ không muốn nhận đó là bố mình nhưng thấy bố đau đớn, con gái đành phải chạy ra giúp. Sojin và đồng nghiệp Park chịu trách nhiệm đến gặp một đầu bếp nổi tiếng để đề nghị hợp tác với công ty tạo ra món ăn mới. Nhưng đầu bếp lại có cách cư xử rất thô lỗ, không chỉ đến muộn không có lý do mà còn trực tiếp hủy bỏ cuộc hẹn, nói rằng anh ấy đang rất bận nên không thể tiếp chuyện với họ. Ngày hôm sau khi họ quay trở lại tìm đầu bếp, anh ta thô lỗ nói rằng không muốn hợp tác với công ty vì đề xuất của họ quá nhàm chán. Đồng nghiệp Park nhận ra anh ta chê công ty trả tiền thấp nên mới không đồng ý hợp tác chứ không phải vì đề xuất của họ không ưng ý. Thậm chí anh ta còn chưa đọc hết bản đề xuất. Lần này Sojin không nhẫn nhịn nữa, cô ấy đã phản bác lại lời nói của đầu bếp và dạy cho anh ta một bài học. Đầu bếp rất tức giận uy hiếp sẽ hủy bỏ hợp tác với công ty, nhưng lúc này Sojin không còn quan tâm nữa. Cô kéo tay đồng nghiệp Park rời đi trước sự ngỡ ngàng của tên đầu bếp xấu tính. Ji-won đã gọi Sojin và đồng nghiệp Park đến khiển trách nhưng Sojin lại nhận hết mọi lỗi lầm về mình. Cô chủ động nói sẽ đi gặp mặt riêng đầu bếp để xin lỗi. Đồng nghiệp Park cảm thấy rất ngạc nhiên trước hành động của Sojin, nhưng cô lại nói đó là điều bản thân nên làm. Đồng nghiệp Park lúc này mới biết Sojin thực sự là một người tốt bụng. Sau đó Sojin quyết định một mình đi tìm đầu bếp để xin lỗi. Hera nghe đồng nghiệp trong nhóm nói rằng đầu bếp là người thô lỗ, có tiền sử đánh phụ nữ nên rất lo lắng cho Sojin. Hera cầm cây gậy đến nhà hàng của đầu bếp để tìm Sojin. Hera đã tiến tới nhìn trước ngó sau, phát hiện cô không bị thương mới yên lòng. Sojin rất biết ơn Hera vì đã quan tâm đến mình. Cô cũng nói ra những mâu thuẫn và đấu tranh trong lòng. Mặc dù biết rằng chuyện đề xuất lên làm quản lý là do Ji-won đã sai nhưng cô vẫn không nhịn được mà cảm thấy khó chịu với Hera. Sau khi giãi bày hết khúc mắc trong lòng, cả hai cuối cùng đã giảng hòa. Hai người lúc này đều bật khóc. Đột nhiên họ nhìn thấy đồng nghiệp Park đang lén lút cầm viên gạch trước cửa nhà hàng. Có vẻ như cô ấy cũng đến để bảo vệ Sojin. Hera và Sojin chạy tới định báo tin cho đồng nghiệp Park nhưng cô ấy cảm thấy xấu hổ nên đã chạy trốn. Hera và Sojin đuổi theo phía sau. Cuối cùng cả ba người đã hòa giải, họ trở thành những đồng nghiệp tốt của nhau. Ba người sau đó được cử đi công tác để chọn mua nguyên liệu nấu ăn cho sản phẩm mới của công ty. Hera chu đáo soạn thảo bản lịch trình đưa cho hai người còn lại. Quản lý So cũng muốn đi theo nhưng anh ấy bị rào cản bởi người vợ. Ngày hôm sau cả ba người cùng đến bờ biển. Hera và Sojin hít thở hương vị của biển. Hai người cảm thấy thư giãn vì đã lâu họ không được đi chơi. Họ đều là những bà mẹ bận rộn chăm sóc con cái. Nụ cười luôn xuất hiện trên môi ba người phụ nữ. Tại thời điểm này họ không phải lo lắng bất cứ thứ gì, chỉ còn tận hưởng niềm vui trước mắt. Cả hai cùng thử sức lướt sóng. Bất ngờ họ bắt gặp nữ đồng nghiệp cũng đang ở đây. Ba người cùng nhau tận hưởng quãng thời gian vui vẻ. Sau khi chơi thỏa thích ở biển, ba người đến chợ hải sản nổi tiếng để chọn mua nguyên liệu. Mọi thứ đều diễn ra rất suôn sẻ. Sau đó ba người trở về khách sạn. Hera và Sojin quyết định nắm lấy cơ hội thức đêm để uống rượu. Đồng nghiệp Park cũng tham gia nhưng chẳng mấy chốc cô đã say xỉn. Bình thường ở công ty đồng nghiệp Park thường tỏ ra kiêu ngạo nhưng lúc này bắt đầu lộ một mặt khác rất dễ thương. Nhờ có hơi men rượu, đồng nghiệp Park đã tiết lộ những điều thầm kín mà cô chưa từng chia sẻ cho bất kỳ ai. Thực chất đồng nghiệp Park không hề thích công việc hiện tại. Cô ấy đã sớm không muốn đi làm nữa, có lẽ sẽ sớm nghỉ việc tại đây. Đồng nghiệp Park cũng thắc mắc tại sao Ji-won và Hera Ju gặp phải rất nhiều khó khăn nhưng lại không nghỉ việc. Cô không hiểu tại sao họ phải kiên trì với nó như vậy. Hera và Sojin liếc nhìn nhau, biết rằng họ đều có lý do riêng để tiếp tục công việc này. Không biết từ bao giờ đồng nghiệp Park đã gục xuống bàn ngủ ngon lành. Trong khi đó Ji-won đang tham gia cuộc họp ra mắt lãnh đạo cấp cao mới của công ty. Không ngờ rằng đó lại chính là anh chàng đã từng qua đêm với cô trước đó. Hóa ra anh ta là Seo-jun, cháu trai của phó chủ tịch. Sau khi cuộc họp kết thúc, Ji-won muốn nhanh chóng quay về văn phòng để tránh mặt Seo-jun nhưng anh ta nhanh chóng gọi cô lại. Sau đó cả hai người giới thiệu bản thân như chưa từng quen biết nhau trước đó. Ji-won ngại ngùng đành phải kiếm cớ trốn thoát. Cả ngày hôm đó Ji-won đều bởi vì việc này mà tâm trạng không yên, nhưng Seo-jun lại chủ động mời cô đến quán bar nói chuyện. Seo-jun chia sẻ rằng anh thực sự hoảng sợ khi nhìn thấy Ji-won ở đây, nhưng anh cho rằng gặp nhau là định mệnh. Nhưng Ji-won phủ nhận, cho rằng cuộc gặp đầu tiên của họ là ở đám tang một người khác. Nó là cuộc gặp gỡ định mệnh, nhưng Ji-won thừa nhận rằng ngay lần đầu tiên gặp cô, anh đã bị khí chất trong trẻo lạnh lùng của Ji-won hấp dẫn. Nhưng Ji-won căn bản không tin lý do như vậy. Cô không muốn nghe anh giải thích nữa nên đi thẳng ra ngoài, để lại Seo-jun với gương mặt đầy buồn bã ở lại. Ngày hôm sau Ji-won đi làm, cô nghe được nhân viên đều đang bàn luận về việc tổng giám đốc mới của bộ phận quản lý chính là Seo-jun. Anh là một người rất hấp dẫn, còn nói anh ấy sẽ cạnh tranh với Ji-won cho vị trí giám đốc chính trong lần bổ nhiệm tiếp theo. Nhân viên nhận ra Ji-won đang ở phía sau họ nên nhanh chóng xin lỗi vì đã bàn tán mấy lời không phải phép. Nhưng Ji-won lại cười rạng rỡ, nhưng thực chất trong lòng Ji-won rất tức giận. Lúc sau giám đốc Ju gọi Ji-won đến văn phòng nói rằng anh ấy sẽ đứng về phía cô.
Anh sẽ giúp cô đánh bại Seo Jun để trở thành giám đốc tiếp theo, nhưng điều kiện tiên quyết là anh ấy muốn cô làm một việc giúp anh ta. Sau đó giám đốc Du lấy một túi hồ sơ đưa cho Ji-won. Ngay khi vừa nhìn thấy nội dung trên đó, sắc mặt của Ji-won nhanh chóng thay đổi. Ji-won có chút lo lắng và sợ hãi, nhưng giám đốc Du liên tục thúc giục. Anh nói rằng nếu cô có thể hoàn thành việc đó thì vị trí giám đốc sẽ sớm về tay cô. Trong khi đó, Hera sau khi tan làm về nhà, thấy chồng mặc vest và giày da chuẩn bị đi phỏng vấn. Hera bày tỏ sự lo ngại vì nó là cuộc phỏng vấn vào ban đêm, chắc chắn phải uống rượu. Cô khuyên chồng không nên đi, nhưng người chồng không muốn bỏ lỡ cơ hội. Anh quyết định sẽ chấp nhận bất cứ công việc gì để có tiền nuôi gia đình. Sau khi chồng vừa rời đi, Hera suy nghĩ một lúc, sau đó lập tức lái xe đuổi theo đưa chồng đến nơi phỏng vấn. Trên đường đi, Hera hỏi chồng có thực sự muốn làm công việc này không. Người chồng bối rối nói rằng hiện tại anh ấy không còn lựa chọn nào khác, dù có không thích nhưng vẫn có thể cố gắng làm được. Hera nghe thấy điều này trực tiếp quay đầu xe. Cô muốn chồng không lựa chọn vội vàng vì hoàn cảnh khó khăn trước mắt. Cô muốn để cho anh một lần nữa theo đuổi niềm đam mê bất động sản như trước. Hóa ra trước khi đi ra khỏi nhà, Hera vô tình nhìn thấy cuốn sách về bất động sản của người chồng. Biết rằng anh rất thích lĩnh vực này nhưng lại không có cơ hội theo đuổi. Nói đến đây, Hera tràn đầy áy náy, bởi vì 5 năm trước, người chồng đã vượt vòng phỏng vấn đầu tiên ở một công ty bất động sản nổi tiếng. Nhưng khi đó anh cũng đang trong giai đoạn quan trọng, sắp được thăng chức ở công ty hiện tại. Vì lợi ích trước mắt, Hera khuyên chồng nên bỏ cuộc phỏng vấn ở công ty bất động sản để tập trung vào việc thăng chức hiện tại. Sau khi nghĩ lại, Hera cảm thấy đó là sai lầm của mình. Hera không muốn chồng lại một lần nữa lựa chọn công việc mà anh ấy không thích chỉ vì gánh nặng gia đình. Nhưng người chồng lại nói rằng dù có quay ngược được thời gian, anh ấy vẫn sẽ làm như trước. Dù sao bản thân là trụ cột của gia đình, anh ấy cũng không muốn làm gánh nặng cho Hera. Ngày hôm sau, Hera với ánh mắt quyết tâm đến công ty làm việc. Là người duy nhất có thể kiếm tiền trong gia đình, cô thể từ bây giờ sẽ không từ bất cứ thủ đoạn gì để bảo vệ bát cơm của mình. Trong khi đó, Ji-won cũng có quyết tâm để có được vị trí giám đốc trong tương lai. Ji-won đã chấp nhận làm nhiệm vụ mà giám đốc Du đã giao phó. Thì ra nhiệm vụ mà cô được giao là tìm cách hủy bỏ hợp tác với một trong số những nhà máy là đối tác của công ty hiện tại. Lão ta muốn công ty của mình hợp tác với một bên khác là người quen của ông ấy. Nếu có giám đốc Du làm chỗ dựa vững chắc, việc thăng chức của hai người bọn họ sẽ không cần phải lo lắng nữa. Ji-won đến thăm nhà máy của người quen giám đốc Du. Nó thực sự là một mớ hỗn độn, còn môi trường vệ sinh bẩn thỉu. Ji-won dặn ông chủ nhà máy cần thay đổi nhiều thứ hơn nếu muốn hợp tác với công ty họ. Nhưng ông chủ với vẻ mặt rất tự đắc, lão cho rằng dù có ra sao thì họ chắc chắn cũng sẽ hợp tác với nhau. Mấy vấn đề kia không phải điều gì to tát cả. Ji-won khó chịu thở dài, tức giận nhưng không thể làm được gì. Sau đó Ji-won đến nhà máy sắp hủy hợp tác. Cô đưa ra lý do rằng nhà máy của họ nên chọn đối tác lấy lợi nhuận thấp hơn và đề nghị chấm dứt hợp tác. Ông chủ cầu xin Ji-won hòa giải vì một khi mất chuỗi cung ứng chính này, nhiều nhân viên trong nhà máy sẽ phải đối mặt với tình trạng thất nghiệp. Ji-won có chút không đành lòng nhưng vì để được thăng chức vẫn tàn nhẫn hất tay ông chủ ra. Sau đó Ji-won trở về công ty thì gặp Seo Jun đang nói chuyện với đồng nghiệp. Seo Jun chủ động đến giải thích với Ji-won, nói rằng cô gái nắm tay anh chính là em gái của mình. Nhưng Ji-won hiển nhiên chẳng quan tâm đến việc đó. Mọi người đang bàn bạc về trận đấu bóng đá ngày mai với công ty đối thủ. Hera nghĩ rằng cần tận dụng cơ hội này để ghi dấu ấn trước mặt giám đốc nên muốn rủ Sojin đi cổ vũ. Sojin vui vẻ đồng ý khi thấy được quyết tâm của Hera để hoàn thành nhiệm vụ sớm được thành công. Hera về nhà đã bàn bạc với chồng về các cầu thủ đánh bóng. Cô muốn có chút hiểu biết để tạo ấn tượng tốt với giám đốc. Ngày hôm sau, Hera và Sojin đến sân bóng đá để cổ vũ. Sojin cũng chuẩn bị phần thức ăn nhẹ cho mọi người. Giám đốc Du rất hài lòng với sự chuẩn bị của hai người. Anh khen ngợi họ thực sự rất đoàn kết. Đột nhiên đồng nghiệp Park xuất hiện. Cô ấy nói rằng bản thân tình cờ ghé qua đây, nhưng sự thực là cô ấy muốn đến chơi với chú chó của đồng nghiệp nam và xem anh ấy thi đấu. Bất chợt quả bóng mất hướng bay đến chỗ của chú chó. Đồng nghiệp Park đi đến đỡ lấy quả bóng rồi sút một đường thật mạnh. Tất cả mọi người đều ngạc nhiên. Hóa ra đồng nghiệp Park đã từng chơi bóng đá khi còn học trung học. Cô ấy thậm chí còn là đội trưởng. Trên sân các đồng nghiệp đều đang thể hiện sức mạnh của mình. Giám đốc Du nhanh chóng ghi bàn giúp công ty mở tỷ số và dẫn đầu. Hera và Sojin ra sức cổ vũ, nhưng không may sau đó họ nhanh chóng bị gỡ bàn. Khi trận đấu đang ở những giây phút cuối cùng, tỷ số đang hòa thì đột nhiên các cầu thủ trong đội của công ty Hera bị đau bụng phải đi vệ sinh. Một số người bị táo bón nặng phải ra ngoài đi cấp cứu. Số người trên sân lúc này quá ít để duy trì trận đấu. Giám đốc Du vì không muốn mất mặt trước đối thủ nên đã yêu cầu Hera và Sojin đá thay. Cả hai quyết tâm giành lại vinh dự cho công ty, nhưng ngay cả vị trí đứng của mình cả hai cũng lóng ngóng. Sự xuất hiện của hai người thậm chí còn khiến trận đấu trở nên rắc rối hơn. Giám đốc Du lo lắng nói rằng họ chỉ cần đứng nguyên một chỗ, không cần nhúc nhích. Cuối cùng đã đến lúc tổng tấn công. Họ có cơ hội là một quả đá phạt góc. Quả bóng bay lên đập trúng vào đầu Hera khiến cô ấy ngã ra đất và chảy máu mũi, nhưng không ngờ nó lại đi đúng hướng vào khung thành. Bàn thắng quan trọng này đã giúp công ty giành chiến thắng trong trận đấu. Sau đó cả công ty đi uống rượu để ăn mừng. Hera được giám đốc khen ngợi là đại công thần vì đã giúp công ty chiến thắng ở giây phút quyết định. Hera nhìn sang phía Sojin. Sojin thầm động viên Hera vì đã làm rất tốt. Để hòa nhập với mọi người hơn nữa, Hera lại biểu diễn khả năng pha rượu đỉnh cao của mình. Sau khi bữa tiệc ăn mừng kết thúc, giám đốc Du lại rủ Hera và mọi người đến quán hát karaoke. Mặc dù Hera đã kiệt sức từ lâu nhưng để làm hài lòng giám đốc, cô vẫn ra sức hát để mua vui cho mọi người. Mãi đến khi giám đốc có việc phải ra ngoài, Hera mới có thời gian để nghỉ ngơi.
Cô đi ra ngoài để hít thở, không ngờ lại vô tình nghe được cuộc nói chuyện của giám đốc Du với Ji-won. Họ đang lên kế hoạch cho một âm mưu nào đó. Trong lòng Hera nhất thời nổi lên nghi ngờ. Khi Ji-won đi mất, giám đốc Du lại gọi điện thoại cho giám đốc Oh. Lão nói rằng lần này Ji-won sẽ không được thăng chức. Họ chỉ cần giải thích rằng họ đã cố gắng hết sức để giúp cô ấy nhưng không được. Hóa ra giám đốc Du và giám đốc Oh đã tính toán để lợi dụng Ji-won làm một số chuyện khó khăn, sau đó vứt bỏ cô. Hera nhìn thấy sự thật tàn nhẫn tại nơi làm việc. Cô khuyên bản thân không nên quan tâm đến việc của người khác nhưng cuối cùng vẫn không đành lòng mà đuổi theo Ji-won. Hera khuyên Ji-won nên ngừng hợp tác với giám đốc ngay lập tức vì giám đốc Du chỉ đang lợi dụng cô ấy. Nhưng không ngờ Ji-won lại không có chút kinh ngạc nào. Cô ấy đã biết ngay từ đầu việc giám đốc Du đang lợi dụng mình. Họ cần cô ấy và cô ấy cũng cần họ. Hóa ra Ji-won chỉ giả bộ bị lợi dụng mà thôi. Thực chất trong lòng cô ấy đã có những tính toán của riêng mình. Nhưng Hera vẫn kiên nhẫn khuyên nhủ Ji-won không nên đi theo con đường cũ của mình. Ji-won nghe những lời nói của Hera đột nhiên cảm thấy ù tai, cơ thể đột nhiên trở nên loạng choạng, sau đó vội lấy cớ rời đi trước. Ngày hôm sau khi Hera đi làm, giám đốc Du đặc biệt bày tỏ sự quan tâm với cô. Lão khen ngợi Hera đã làm rất tốt và muốn mời cô gia nhập đội bóng đá vào mỗi cuối tuần của anh. Sau đó còn giao cho cô nhiệm vụ đi gặp mặt đối tác mới. Quản lý Kang So đứng bên cạnh cảm thấy khó chịu vì cho rằng Hera đã được giám đốc ưu ái đặc biệt. Hera cảm thấy vui mừng khôn xiết. Đang bắt tay với giám đốc Du thì Ji-won đột nhiên xuất hiện. Cô vội buông tay ra. Ji-won bày tỏ sự thân thiện với giám đốc Du, nhưng ngay khi cửa thang máy đóng lại cô đã bày ra bộ mặt chán ghét. Sau đó Ji-won đến công ty người quen của quản lý Oh để thông báo rằng hợp đồng của họ đã được phê duyệt. Cô nhắc nhở ông chủ rằng cô ấy không phải một người dễ dãi. Môi trường vệ sinh trong nhà máy vẫn không được cải thiện, có rác ở khắp mọi nơi trên mặt đất. Ông chủ không quá quan tâm lời Ji-won nói. Lão cho rằng hợp đồng đã thông qua thì không cần phải cải thiện chất lượng nữa. Điều đó chỉ khiến ông ta mất thời gian. Ji-won nghiêm túc cảnh báo rằng nếu ông ta không cải thiện chất lượng nhà máy sớm, cô sẽ yêu cầu đơn phương chấm dứt hợp đồng. Ji-won còn cẩn thận ghi âm lại cuộc nói chuyện của họ để làm bằng chứng cho kế hoạch tiếp theo của cô. Sau khi rời khỏi nhà máy, ngồi trong xe chuẩn bị ra về, Ji-won đột nhiên cảm thấy tức ngực. Trong khi đó ở văn phòng công ty, mọi người đã biết về việc công ty đơn phương chấm dứt hợp tác với nhà máy cũ để ký hợp đồng với một nhà máy mới. So-jin cảm thấy rất bức xúc. Mấy năm nay cô đều là người phụ trách kết nối công ty với nhà máy này. Biết rằng lợi nhuận họ nhận được là rất ít ỏi mà chất lượng sản phẩm làm ra lại vô cùng tốt. So-jin cảm thấy tiếc nuối vì nhân viên ở nhà máy sẽ bị mất việc làm. Hera biết ngay việc này có liên quan đến kế hoạch của Ji-won và giám đốc Du. Tối đó giám đốc Du và phó chủ tịch ra ngoài ăn tối với nhau, nhưng giám đốc Du không ngờ rằng Ji-won cũng có mặt ở đây. Hơn nữa cô ấy còn tự mình chuẩn bị món ăn cho phó chủ tịch. Sau khi tiễn phó chủ tịch rời đi, hai người đã thực sự lộ bộ mặt thật. Giám đốc Du lo ngại rằng Ji-won đã biết quá nhiều về mình và cảnh báo rằng điều đó sẽ không tốt cho cô. Nhưng Ji-won lại bày ra bộ mặt thản nhiên không sợ hãi. Ji-won nói rằng cô ấy đã có kế hoạch của riêng mình. Sau khi về nhà, Ji-won nhìn thấy người mẹ đang đứng trước cửa đợi mình. Ji-won nghĩ bà lại đến đòi tiền cô nên tiến đến cảnh cáo bà không nên xuất hiện trước mặt cô thêm lần nào nữa. Cô ấy không muốn có bất cứ liên hệ nào với gia đình. Không ngờ lần này người mẹ đến không phải vì tiền mà muốn đưa cho cô đơn chối bỏ quyền thừa kế của cha. Như vậy cô sẽ không phải gánh món nợ mà người cha đã mất để lại nữa. Sau đó người mẹ xin lỗi Ji-won vì đã khiến cô ấy phải mang nợ trong suốt khoảng thời gian qua. Trước khi rời đi, bà nói sẽ không xuất hiện để làm phiền cô thêm bất cứ lần nào nữa. Ji-won cảm thấy đau lòng bật khóc nức nở. Cô vừa quay đầu lại thì bắt gặp Seo-jun đang đứng đằng sau nhìn cô. Ji-won thu lại biểu cảm đau khổ của mình, nhanh chóng rời đi. Về nhà, Ji-won lấy ra chai rượu uống một hơi thật nhiều, sau đó lại chạy vào phòng vệ sinh nôn mửa. Ngày hôm sau, Seo-jun mang thuốc dạ dày và bữa sáng đến cho Ji-won. Sợ cô ấy từ chối nên nói dối rằng đây là trách nhiệm của giám đốc công ty. Ji-won đương nhiên biết được tâm ý của đối phương, nhưng lần này cô không còn cự tuyệt nữa. Phía bên kia, Hera gặp một số người bạn tốt trên đường về nhà. Họ cùng nhau uống rượu. Trong khi uống, Hera mới biết được chồng cô hôm nay đã được giáo viên gọi đến trường học. Nguyên nhân là do con gái vẽ hình xăm lên người bạn cùng lớp. Hera trong nháy mắt cảm thấy không yên, lập tức xông về nhà chất vấn hai cha con vì đã che giấu sự thật. Sau đó cô ra lệnh cho con gái không bao giờ được đề cập đến chuyện trở thành thợ xăm nữa. Con gái không thể chịu đựng được việc ước mơ của mình bị gạt bỏ. Cuối cùng cũng chịu nói ra lý do cô bé muốn trở thành một thợ xăm. Cô bé muốn trở thành một thợ xăm để có thể giúp mọi người che đi những vết sẹo trên cơ thể. Cô bé cũng đã từng rất tự ti với vết sẹo của mình. Hera nhìn vào vết sẹo trên tay con gái liền tự trách bản thân, vì năm đó đã sơ sẩy mang đến cho con gái tổn thương không thể bù đắp. Ngày hôm sau khi đi làm, Hera vẫn cảm thấy có lỗi với con gái. Hera muốn gửi tin nhắn xin lỗi đến cô bé nhưng lại không đủ dũng khí làm điều đó. Sau đó Hera có việc phải đến gặp mặt một đối tác ở công ty khác. Không ngờ đối phương lại là đồng nghiệp trong công ty cũ, hiện tại đã trở thành chủ tịch của một công ty đồ ăn dặm cho bé. Đồng nghiệp hỏi về tình hình gần đây của Ji-won. Hera chưa kịp trả lời thì đồng nghiệp đã tiết lộ rằng trước đó khi còn làm ở công ty cũ, đồng nghiệp phát hiện Ji-won đã có thai nên cô ấy đoán chắc hẳn hiện tại đứa bé đã đi học tiểu học rồi. Hera cảm thấy vô cùng ngạc nhiên, đừng nói về chuyện đứa trẻ, ngay cả hôn nhân Ji-won cũng không có. Tại sao cô lại không biết đến chuyện này? Đồng nghiệp tiết lộ rằng lúc đó cả Ji-won và cô ấy đều phải rời công ty vì hợp đồng không mang thai nên từ đó họ đã mất liên lạc với nhau. Hera sau khi nghe xong lời đồng nghiệp cũ nói, cô nhớ lại những việc đã làm của bản thân.
Cảm thấy có lỗi với Ji-won nên đã trở lại công ty để gặp cô nói lời xin lỗi. Hóa ra năm đó Ji-won đã phải trải qua quãng thời gian vô cùng thảm thương. Sau khi biết tin bản thân mang thai, cô hào hứng đưa ảnh siêu âm cho bạn trai xem, nhưng bạn trai không muốn chịu trách nhiệm với đứa trẻ này. Cha Ji-won biết được con gái mình đang mang thai, sợ cô từ chức sẽ trì hoãn việc trả nợ nên đã ép cô phải bỏ đứa bé. Trùng hợp lúc đó Hera muốn thăng chức thành quản lý nên đã đồng ý ký hợp đồng không mang thai với công ty. Điều này khiến các nữ nhân viên khác trong công ty cũng bị ảnh hưởng. Họ cũng bị ép phải ký vào hợp đồng đó nếu muốn ở lại. Ji-won do chịu nhiều áp lực từ cả công ty và gia đình nên đã sảy thai. Sau khi mất con, cô đã mất hy vọng sống, muốn kết thúc cuộc đời mình. Đúng lúc này Hera đi tới để ngăn Ji-won lại. Cô trách móc Ji-won vì đã nộp đơn xin từ chức khi đang gần trở thành quản lý. Đó là điều vô trách nhiệm. Hera sau đó còn công kích một tràng dài lên Ji-won, khuyên cô nên sống ích kỷ hơn một chút, đừng suốt ngày giúp đỡ người khác. Những lời này của Hera đã đập tan suy nghĩ cực đoan trong đầu Ji-won. Kể từ đó Ji-won thiện lương yếu ớt từng bước một biến thành nữ cường nhân lạnh lùng. Hera vừa cảm thấy tội lỗi vừa mất mát, nhưng Ji-won vừa rời đi đột nhiên lại ngất xỉu. Hera đưa Ji-won vào bệnh viện nhưng không ngờ bác sĩ lại nói rằng Ji-won ngất đi do làm việc quá sức khi đang mang thai. Cả Ji-won và Hera đều ngạc nhiên. Hera nhất thời bối rối không biết phải làm sao. Ji-won nhanh chóng rời khỏi bệnh viện. Sau khi về nhà, cô đau khổ ngồi trên giường, định hút một điếu thuốc để giảm bớt khó chịu nhưng nghĩ đến đứa bé trong bụng lại ném điếu thuốc sang một bên. Ngày hôm sau Ji-won vẫn đi làm ở công ty như thường lệ, thậm chí còn vào thông báo rằng họ sẽ có một cuộc họp quan trọng vào hôm nay. Hera được giao nhiệm vụ mua cà phê cho mọi người trong cuộc họp. Hera đọc danh sách đồ uống mà mọi người gọi. Cô nhận ra rằng Ji-won không nên uống cà phê nên đã gọi riêng cho cô một cốc sinh tố. Đối mặt với biểu hiện ngạc nhiên của các đồng nghiệp, Hera nói dối rằng cô ấy đã gọi đồ uống trước khi nhận được tin nhắn gọi đồ uống của Ji-won. Chớp mắt đã đến giờ ăn trưa. Ji-won chưa có dấu hiệu nghỉ ngơi. Cô ấy muốn tiếp tục làm việc để hoàn tất công việc còn lại. Hera lo lắng cho Ji-won, sợ cô ấy đói nên đã đề nghị mọi người vừa ăn vừa họp. Quản lý sau biết rõ sở thích của Ji-won nên dặn Hera gọi sushi cá hồi. Hera trong lòng thầm nghĩ, ăn cá hồi sống trong giai đoạn đầu của thai kỳ là không tốt nên một lần nữa tự ý làm chủ. Cô gọi sushi chín hoàn toàn. Quản lý sau bày tỏ sự không hài lòng. Yêu cầu của anh rõ ràng là muốn sushi được bao phủ bởi cá hồi sống, vậy mà Hera lại đặt sushi cá hồi chín. Ji-won và các đồng nghiệp khác nói đỡ cho Hera. Ji-won cũng nhận ra Hera đang quan tâm đến sức khỏe của mình nhưng có vẻ cô ấy đã thể hiện nó hơi lố. Sau khi kết thúc công việc, Ji-won đến bệnh viện phụ sản đề nghị muốn phẫu thuật bỏ đứa nhỏ đó. Ji-won bình tĩnh lên lịch với bác sĩ. Cô nêu ra 3 ngày rảnh rỗi có thể làm phẫu thuật. Ji-won chỉ muốn vui vẻ nghênh đón thời khắc thăng tiến của mình. Nhưng giám đốc Du là một con cáo già bắt đầu xuống tay với Ji-won. Lão trực tiếp đề nghị cô từ chức. Giám đốc Du đã bí mật điều tra Ji-won và biết rằng cô ấy đang mang thai. Lão dùng điều này để đe dọa cô. Anh ta nói rằng Ji-won đang có thai khi không có chồng bên cạnh, phải một mình nuôi con nên chắc chắn sẽ bị phân tâm trong công việc. Vì điều đó nên cô không thể làm giám đốc mới được. Ji-won thừa nhận rằng mình đang mang thai nhưng tuyên bố rằng cô sẽ không sinh đứa trẻ ra. Ngay cả khi quyết định đó thay đổi, cô ấy cũng sẽ khác với những người phụ nữ khác. Cô sẽ đặt công việc lên hàng đầu. Ji-won thật vất vả mới leo lên được vị trí hôm nay, nên cô tất nhiên sẽ không dễ dàng từ bỏ. Giám đốc biết điều đó quyết định sẽ làm mọi cách để buộc Ji-won phải rời đi. Lão bí mật hẹn gặp Hera và đi thẳng vào vấn đề chính. Lão nói về việc cô bước chân vào công ty là nhờ sự nâng đỡ của Ji-won với lời hứa hẹn về chức vụ quản lý mới. Lúc đó cô đã giúp Ji-won làm mọi cách để đuổi đồng nghiệp đang mang thai đi. Giám đốc giả vờ như không có tính toán gì cả, liền đóng vai trò là sứ giả của công ty. Cảm thấy bức xúc trước hành động đó của Ji-won, lão dự định lôi kéo cô vạch trần hành vi xấu xa của Ji-won, ngăn cản Ji-won thăng chức lên làm giám đốc. Chỉ cần Hera làm theo ông có thể giúp Hera thăng chức. Hera suy nghĩ về đề nghị của giám đốc, tâm trạng đột nhiên trở nên phức tạp. Dù sao đi nữa cô không muốn đâm sau lưng Ji-won. Sau đó cô thú nhận với Ji-won chuyện giám đốc Du hẹn mình gặp mặt riêng. Cô nói lão muốn nhờ cô ngăn cản việc thăng chức của Ji-won. Sau khi nghe xong, Ji-won vẫn rất bình tĩnh. Cô còn chất vấn ngược lại Hera rằng trước đó cô cũng nhận nhiệm vụ để được thăng chức lên làm quản lý. Ji-won đe dọa nếu Hera làm ảnh hưởng đến việc thăng chức của cô ấy thì cô cũng phải nghỉ việc. Ji-won không tin rằng Hera có thể làm ra điều gì đó nên có vẻ cô không cảm thấy sợ hãi. Nhưng Hera lại nói cô ấy sẽ làm theo lời của giám đốc Du. Ngay cả khi bị mất việc, cô ấy cũng muốn vạch trần tội lỗi của Ji-won để giúp những đồng nghiệp khác không bị liên lụy. Ngày hôm sau tại cuộc họp của công ty, giám đốc Du đã vạch trần những tội lỗi mà Ji-won đã làm với các nhân viên nữ và gọi Hera đến làm chứng. Hera đã nói ra sự thật rằng trước đó Ji-won nhận cô vào làm thực tập sinh và lấy vị trí quản lý ra làm mồi nhử, muốn cô ấy đuổi Moon Jung và So Jin đi. Giám đốc Du cũng nói thêm vào rằng vì những việc làm sai trái của Ji-won, công ty không nên thăng chức cho cô ấy làm giám đốc. Ji-won đứng lên và đi về phía trước. Cô thừa nhận rằng những gì Hera nói là đúng. Cô ấy đã thực sự lấy vị trí quản lý ra làm mồi nhử để nhờ Hera đuổi hai nữ đồng nghiệp đi. Giám đốc Du ngay lập tức lên tiếng. Lão thêm dầu vào lửa nói rằng Ji-won đúng là người không biết xấu hổ. Sau khi làm ra những điều xấu xa như vậy mà cô ta vẫn bình tĩnh thừa nhận trước mặt mọi người. Hera ngay lập tức phản bác lại. Cô tiết lộ rằng chính giám đốc Du là người đã nhờ cô can thiệp vào chuyện này để đuổi Ji-won đi. Tất cả mọi người trong công ty đều ngỡ ngàng nhìn sang phía giám đốc Du. Ji-won cũng cáo buộc rằng tất cả mọi người đều không muốn những bà mẹ mang thai làm ảnh hưởng đến công ty.
Ji-won chỉ giúp họ không phải động tay vào thôi, vậy mà bây giờ họ lại chỉ trích cô. Ji-won vẻ mặt cười lạnh, nói rằng chính giám đốc Du đã ra lệnh cho cô ấy hủy bỏ hợp đồng với nhà máy quen của công ty. Sau đó Ji-won mở lên bản ghi âm cuộc trò chuyện của cô với giám đốc Du. Đến nước này giám đốc Du đã không thể chối cãi. Một nhóm thanh tra đi vào bắt giám đốc Du đi với tội danh tham ô và nhận tiền hối lộ. Điều đó làm ảnh hưởng đến danh tiếng của công ty. Ji-won và Hera cũng lấy ra đơn từ chức và xin lỗi mọi người trong công ty vì đã gây ra rắc rối. Sau đó cả hai người cùng nhau rời khỏi phòng họp. Khi ở trong thang máy, Hera cảm ơn Ji-won vì đã hợp tác với cô ấy và đưa ra quyết định nghỉ việc đầy khó khăn. Ji-won nói cô ấy không làm điều này vì Hera. Dù sao giám đốc Du đã vạch trần tội lỗi của cô ấy trước mặt mọi người. Sớm muộn gì cô ấy cũng sẽ bị đuổi việc nên nộp đơn xin nghỉ việc trước còn hơn. Sau đó Ji-won trở về căn phòng làm việc của mình với vẻ trầm mặc. Cô nhìn quanh căn phòng đã gắn bó với mình trong suốt thời gian qua. Cô cảm thấy như vừa trút được một gánh nặng. Sau đó Ji-won rời khỏi công ty trong ánh mắt khinh bỉ của các đồng nghiệp. Quản lý Kang So cho rằng Hera là một người đáng sợ. Anh ấy đã cảnh báo mọi người nên để ý đến cô ấy nhưng không một ai tin lời anh ta. So Jin và đồng nghiệp Park vẫn bày ra bộ mặt bình tĩnh. Quản lý Kang So biết rằng hai người đã biết việc này trước đó nên mới như vậy. Hai người thừa nhận điều đó. Quản lý Kang So không hiểu tại sao So Jin lại tha thứ cho Hera, thậm chí hiện tại còn thân thiết với cô ấy. So Jin không giải thích, cô không muốn đẩy mọi chuyện đi xa hơn. Trong khi đó Hera vì cảm thấy có lỗi nên đã tìm đến nhà Moon Dung để thú nhận mọi chuyện. Moon Dung tức giận trách móc tại sao Hera lại nói cho cô ấy chuyện này. Lẽ ra nếu cô ấy không nói ra thì sẽ không ai biết việc đó cả. Hera nói rằng cô ấy cảm thấy tội lỗi vì đã khiến cuộc sống của Moon Dung trở nên khó khăn như hiện tại. Moon Dung không muốn nghe lời giải thích của Hera nữa và trực tiếp đuổi cô ấy đi. Hera buồn rầu trở về nhà và kể chuyện cô ấy đã xin thôi việc với chồng. Người chồng an ủi Hera, anh cho rằng điều cô làm là việc đúng đắn. Ngày hôm sau Hera định đến công ty để thu dọn đồ đạc thì đột nhiên nhận được cuộc điện thoại từ phó chủ tịch. Phó chủ tịch đánh giá cao sự thành thật của Hera và muốn cô ở lại công ty làm việc. Hera từ chối và cho rằng bản thân không xứng đáng được ở lại công ty. Trước khi rời đi, Hera mong phó chủ tịch có thể giữ Ji-won lại. Trong lúc đó Ji-won đang đến bệnh viện kiểm tra. Bác sĩ nói cô có một khối u nang gần buồng trứng, có xác suất cao đó là ung thư buồng trứng, cần phải phẫu thuật để loại bỏ khối u nang đó. Ji-won buồn rầu trở về nhà, nhìn ánh đèn giường bên cạnh vì lâu năm không tu sửa mà lúc sáng lúc tối. Trong lòng cô cảm thấy vô cùng chua xót. Mọi thứ dường như đều đang chống lại cô ấy. Hera quay trở về bàn làm việc để thu dọn đồ đạc của mình. So Jin đi tới và nói rằng đã biết việc Hera xin phó chủ tịch giữ Ji-won lại. So Jin nói cô không cần lo lắng vì phó chủ tịch đã giúp Ji-won từ nghỉ việc chuyển sang nghỉ thai sản 1 năm. Hera thở phào nhẹ nhõm. So Jin khuyên Hera cũng trở về công ty. Cả Ji-won và cô ấy đều mong cô có thể ở lại công ty. Hera quay trở về nhà suy nghĩ cả đêm và cuối cùng quyết định ở lại. 3 tháng sau Hera đã hóa thành một nữ nhân viên tài giỏi trong công ty. Cô tự tin giới thiệu sản phẩm của mình đến khách hàng. Mọi chuyện đều diễn ra vô cùng thuận lợi. So Jin và Hera đã được thăng chức lên làm quản lý. Họ cùng nhau thảo luận về chế độ nghỉ phép của công ty. Lần này họ đã tiếp thu ý kiến của nhân viên, xây dựng hệ thống nghỉ phép dựa trên lợi ích của mọi người. So Jin đề xuất họ nên giảm thời gian làm việc trong tuần thay vì ép buộc mọi người nghỉ phép dài hạn. Đồng thời để đảm bảo công bằng với những đồng nghiệp khác, họ có thể giảm lương của những người nghỉ phép theo số giờ họ đã nghỉ. Quản lý Kang So là người đầu tiên hưởng ứng việc nghỉ phép này. Con trai anh ấy vừa được 1 tuổi nên anh ấy sẽ nghỉ phép để phụ giúp vợ chăm con. Trong khi đó Ji-won cũng nhận được tin tốt. Vì được phát hiện ở giai đoạn đầu của ung thư buồng trứng nên cô đã chữa trị được kịp thời, không cần điều trị chống ung thư nữa. Khi rời khỏi bệnh viện, Ji-won tình cờ gặp Seo-jun. Lần này cô không còn tỏ ra né tránh anh nữa. Ji-won cảm ơn Seo-jun và xin lỗi vì tất cả những gì mà cô ấy đã gây ra. Trước khi rời đi, Ji-won muốn mời Seo-jun dùng bữa để thay lời cảm ơn. Seo-jun đề xuất họ nên cùng nhau dùng bữa ngày hôm nay. Ji-won mỉm cười đồng ý. Cả hai nhìn nhau đầy trìu mến. Sau khi rời khỏi công ty, Ji-won không muốn quay trở lại đó nữa nên đã tự thành lập một công ty nhỏ. Một ứng viên mới đến phỏng vấn tại công ty của cô. Đó là một bà mẹ sắp có con vào lớp 1. Ji-won hỏi ứng viên rằng cô ấy có nghĩ việc có con sẽ làm ảnh hưởng đến công việc không? Ứng viên trả lời một cách thẳng thắn rằng cô ấy đã có kế hoạch cho việc nuôi con của mình. Nó hoàn toàn không ảnh hưởng đến thời gian làm việc của cô ấy. Ji-won nói buổi phỏng vấn đã kết thúc ở đây. Ứng viên buồn rầu vì tưởng rằng mình đã bị từ chối. Không ngờ rằng Ji-won trực tiếp hỏi tuần sau cô ấy có đi làm được luôn không. Ứng viên vô cùng vui mừng và cảm ơn Ji-won vì đã tin tưởng mình. Sau đó Ji-won đến một siêu thị để khảo sát thị trường. Tình cờ gặp Hera cũng đang ở đây. Hai người cùng nhau đi dạo và nói chuyện. Họ kể cho nhau về tình hình gần đây của bản thân. Trước khi tạm biệt, Hera gọi Ji-won lại lần cuối. Hai người nhìn nhau mỉm cười. Mọi ân oán giữa hai người đã được giải quyết. Hera trở lại công ty và không ngờ rằng giám đốc mới chính là vị giám đốc ở công ty cũ, người đã đưa ra bản hợp đồng không mang thai cho các đồng nghiệp nữ. Lúc trước chính ông ta đã nhờ Hera ép các đồng nghiệp nữ trong công ty ký vào hợp đồng đó. Bây giờ ông ta biết rằng Hera đang cải thiện hệ thống nghỉ phép trong công ty và muốn ngăn cản cô làm điều đó. Lão đe dọa rằng sẽ đuổi việc cô nếu cô đưa ra những thỏa thuận gây tổn hại cho công ty như vậy. Sau đó ông ta trực tiếp xé nát kế hoạch nghỉ phép mà Hera đề xuất và ném trước mặt cô. Trong lòng Hera vô cùng tức giận. Cô ấy nhất quyết sẽ không làm theo lời ông ta thêm một lần nào nữa.
Hera thay một bộ đồ chuẩn bị đi ám sát tên giám đốc không có lương tâm ấy. Cô nhấc khẩu bắn tỉa nên và chĩa vào tên giám đốc mới ấy. Cô quyết tâm sẽ hạ gục anh ta trong lần tiếp theo để đấu tranh giành quyền lao động cho mọi người. Bộ phim tới đây cũng đã kết thúc. Cảm ơn các bạn đã cùng mình theo dõi xuyên suốt các tập phim. Mọi đóng góp về bộ phim các bạn hãy để dưới bình luận để team mình cải thiện dần nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những phần tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.